vẫn là áo thun và kiểu quần jean quen thuộc, nhưng chỉ cần thắt vạt áo lại là bộ cánh đơn giản của Havi đã có ngay thêm một điểm nhấn là vòng eo thon gọn của cô nàng. Có vẻ như 3/4 tủ đồ của tóc tiên là những chiếc đầm ngắn ôm sát, giúp vô trọn triệt để lợi thế là vóc dáng vô cùng sexy của giọng ca Big Girl Don't Cry. Vào thu, tóc tiên cũng chọn cho mình một đôi ankle boots để hợp hơn với thời tiết mát lành. Thanh Hằng khéo léo diện chiếc jacket dán lửng, khiến dáng người không thể chê được điểm nào. Bộ cánh street tie với tông màu đơn sắc nhưng vẫn cực kỳ cuốn hút. Hoàng Thùy Linh lại tôn đường cong với một chiếc đầm đen 2 dây, kiểu dáng đơn giản nhưng đầy tinh tế. Đi kèm theo đó là đôi sandal quai mảnh và chiếc clutch sành điệu. Công thức phối đầm 2 dây cùng áo thun cơ bản tiếp tục được Văn Mai Hương ứng dụng cho street tie ngày thu. Kỳ nghỉ tại đất nước Thái Lan của làng quê tràn ngập những trang phục street tie thoải mái mà vẫn cực kỳ sành điệu. Nổi bật nhất phải kể đến chiếc quần cả sọt theo hơi hướng sporty chic, phối hợp ăn ý cùng chiếc thắt lưng to bản lẫn áo sát nách. Một tín đồ khác của phong cách sporty chic là Emily. Đôi chân của cô nàng không thể nào thiếu vắng những đôi sneaker, kèm theo đó là một chiếc đầm ngắn tay lở, kiểu dáng khỏe khoắn. Khó ai có thể vượt qua Miu về khoảng điệu đà trong street tie. Cô nàng này rất thích diện giày mũi nhọn cùng những chiếc đầm suông duyên dáng. Angela Phương Trinh lại tạo nên ấn tượng khó quên với bộ cánh street tie màu hồng phấn thật dịu dàng. Tuy đã là bà mẹ hai con, nhưng Lưu Hương Giang vẫn rất street tie trẻ và năng động, chẳng kém bất kỳ cô em nào trong VBiz.